Trích sách các vua quyển thứ nhất. Khi vua Salomon đã về già, các bà vợ của ông mê hoặc lòng ông, kéo ông theo các thần nhân ngoại. Lòng ông không còn tròn vẹn với Chúa là Thiên Chúa của ông, như lòng David thân phụ ông. Salomon tôn thờ nữ thần Astate của dân Sidon và thần Moloch của dân Ammon. Và Salomon đã làm điều không đẹp lòng Chúa và không trọng hiềm theo Chúa, như David thân phụ ông. Bấy giờ Salomon xây an trên núi đối diện với Jerusalem cho Kenios, thần của dân Moab, và cho Moloch, thần của dân Ammon. Ông cũng làm như thế cho tất cả các bà vợ ngoại bang của ông, đã các bà dân hương và đã lễ cho các thần của các bà. Vì Chúa thịnh nộ với Salomon, vì tâm hồn ông đã bỏ Chúa là Thiên Chúa Israel. Đấng đã hiện ra với ông 2 lần và cấm ông không được chạy theo các thần khác, như Salomon không kính giữ điều Chúa truyền dạy ông. Do đó Chúa cũng cùng Salomon rằng: bởi ngươi đã nợ như thế và đã không kính giữ giao ước và lễ luật mà ta đã truyền cho ngươi, ta sẽ phân chia vương quốc của ngươi và cho tôi tới ngươi, như vì mẹ David thân phụ ngươi. Ta sẽ không thi hành điều đó khi ngươi còn sống. Ta sẽ phân chia vương quốc của ngươi ngay trên tay con của ngươi. Vì David tôi tớ ta và vì Jerusalem ta đã tuyển chọn, ta sẽ không lấy tất cả vương quốc. Ta sẽ dành một chi tộc cho con trai ngươi. Đó là lời Chúa. Chúa ở cùng anh chị em. Bài trích tin mừng theo Thánh Marco. Jesus went to the district of Tyre. He entered a house and wanted no one to know about it, but he could not escape notice. Soon a woman whose daughter had an spirit heard about him. She came and fell at his feet. The woman was a Greek, a Syrophoenician by birth, and she begged him to drive the demon out of her daughter. He said to her, "Let the children be fed first, for it is not right to take the food of the children and throw it to the dogs." She replied and said to him, "Lord, even the dogs under the table eat children's scraps." Then he said to her, "For seeing this you may go. The demon has gone out of your daughter." When the woman went home, she found the child lying in bed and the demon gone. The Gospel of the Lord. I have a few words in Vietnamese first and then in English. Ngày hôm nay chúng ta đọc bài đọc 1. Chúng ta thấy các vua của thứ nhất kể lại câu chuyện Solomon từ một người hết sức là khôn ngoan. Ơn của Chúa ban cho sự khôn ngoan, biết phân định phải trái đúng sai. Và vì thế ông ta đã lập cái vương quốc rất là hùng mạnh, giàu có, rồi xây đền thờ đủ cả. Nhưng mà rồi cái sự khôn ngoan đó từ từ cũng biến dần, đi theo với thời gian 5 tháng. Và câu chuyện kể là Salomon khi về già có nhiều người vợ, thuộc nhiều cái ngoại bang, và một trong những lý do ông ta muốn có nhiều vợ, bởi vì đó là những con gái các vua ngoại bang để kiếm liên minh để giữ vững đất nước Israel. Nhưng mà kèm theo đó thì bắt đầu tất cả những cái nghi thức, những cái tập tục tôn giáo của các bà vợ ảnh hưởng đến vua Salomon. Và không những vậy, vua Salomon đã đi theo các thần của các tôn giáo khác. Và vì thế Thiên Chúa đã nói với Salomon Ngài rất là tức giận. Và rồi sách các vua cũng không nói đến là Salomon đã ăn năn thống hối. Mặc dù Thiên Chúa
đã đến nói với Solomon. Và vì thế Ngài Thiên Chúa đã trừng phạt. Nhưng mà bởi vì vua David là vương phụ của Solomon, do đó là vua Solomon không có trải qua cái sự điêu tàn của đất nước Israel trong thời gian ông trị vì. Nhưng mà sau khi ông ta qua đời, và chúng ta biết sau đó là cái sự phân ly nước Israel, nước cái vùng đất phía trên, Israel phía trên và nước Judah phía dưới. Cái điều ở đây đặt cho chúng ta thấy rằng là ngay cả một con người được Thiên Chúa ban ơn hết sức khôn mà cuối cùng cũng đi theo thờ các mẫu tượng. Và dĩ nhiên không phải chỉ thờ các mẫu tượng mà còn thờ phượng cái sự phù thịnh giàu có, nghĩ rằng đó là do công mình tạo ra. Chúng ta đang sống trong một xã hội, trong một thế giới chúng ta gọi là đa văn hóa, đa sắc tộc. Dĩ nhiên là chúng ta không thể tách rời cái sự liên hệ đối với những người khác. Nhưng mà điều đó cũng nhắc nhở cho chúng ta phải cẩn thận. Bởi vì nếu không, niềm tin của chúng ta sẽ bị lung lạc. Và điều đó cũng dễ hiểu, bởi vì chúng ta tiếp xúc với thế giới, với những giá trị thực tế. Và vì thế nếu như mà chúng ta không giữ vững cái niềm tin, giá trị tin mừng, cái sự thật của tin mừng, thì chúng ta sẽ dễ dàng nghe theo và chúng ta sẽ ngã theo. Để rồi cái việc chúng ta đi nhà thờ, chúng ta cầu nguyện trở thành thói quen, chứ không phải là một cái điều đem lại cho chúng ta cái bình an, hạnh phúc, niềm vui của đời sống người Kitô hữu. Và chúng ta dễ dàng thỏa hiệp, và chúng ta không có tin vào cái sự thật, sự sống của Thiên Chúa nơi Đức Giêsu Kitô. Và điều đó ngay cả ở bên Đức mới đây chẳng hạn vậy, họ hội đồng giám mục Đức cũng như các giáo dân đề nghị thay đổi phụ nữ linh mục làm linh mục có vợ, rồi thay đổi một số điều khác, thay đổi về cái quan niệm giáo lý của Hội Thánh Công giáo về vấn đề đồng tính. Vì đó chúng ta phải cầu nguyện xin Chúa không phải chỉ cho chúng ta sự khôn ngoan mà sự kiên trung trong đức tin của chúng ta. Điều đó rất quan trọng. Nếu không, chúng ta sẽ dễ dàng chạy theo những cái giá trị trọng thế và những giá trị và những cái điều làm cho chúng ta xa Chúa. Và do đó chúng ta nhiều khi vẫn mang danh Công giáo mà thật sự lòng chúng ta đã xa Chúa rất lâu rồi. Xin Chúa giúp cho chúng ta qua lời cầu mong của Thánh nữ Scholastica và giáo hội đồng thánh hôm nay, cho chúng ta được biết kiên trung với Chúa, sẵn sàng chấp nhận tất cả những khó khăn thử thách để sống đẹp lòng Ngài. Hồi nãy ai đọc đây? Hồi nãy ai đọc đây? Cho tràng có tay cho. Hình như có tay cũng chưa đủ, phải có nhiều nữa. Nhiều quá. Con đọc tiếng Việt rất là hay, chẳng con đọc nhanh nữa, cha nghe nhiều khi không kịp nữa là khác. Chắc là đọc nhiều lắm rồi. Okay, so tell me what happened. The reading. Again, what's happened in the story? What happened? What happened to Solomon? What happened? He was persuaded by his wife and to do what? Okay, to abandon God in other gods of his wife. Rất good, cho tràng có tay nữa. Okay.
king, right? He's famous for what? He's famous for what? He's very famous for what? The gift. Okay, given by God. Okay, he's famous for what? Do you know the story about King Solomon? Who what? You want to try? He's famous for what? What is it? You know the story, two women who came, what? Yes? Wisdom. Good. Cho rằng hôm nay wisdom. Okay, so he's famous for wisdom. And remember, when his dad, King David, right, passed away, and he became a king. And God asked him, what kind of gift you want me to give you? And he asked, no silver. He asked for wisdom, and God gave him wisdom. Okay? The wisdom to discern what is right, what is wrong, okay? So that he can lead the nation, okay, and become a very prosperous country. Okay? So what happened from a person who is full of wisdom from God, and then just later on in his life, he was far away from God and worship other gods. What happened? What happened to him? Huh? What happened to him? Well, now, okay, so, even though God gave him wisdom, but he had to exercise wisdom, okay, by doing God's will. That's very important. And because you know that he married many wives, because those wives were daughters of other kings, foreign kings, and he wanted to make an alliance with other kings so that he can keep his country strong. Okay? And there's normal at that time. But he not only made alliance with other kings, but he got in all the rituals, all the worshiping the other gods, and he even himself built other temples for other gods. That teaches something about our faith too. Right? We have to be careful. Okay, we Catholic. Okay, we believe in God. Trinitarian God, and we believe only Jesus Himself have the word of truth. Right? He's the one, and the way, the truth, the life. Right? But because we live in a world, right? We call what? Multicultural. Multicultural society, multi-ethnic. And there's a lot of people have different ideas, different values. And sometimes those values are against ours. Right? And if we're not careful, we're not alert, gradually we follow those values. We observe that the things that want us to tell us to do. And so very important, remember that. We believe in God. We believe Jesus Himself is absolute truth. And today many people said, well, you're right, I'm right, everybody's right. Who's right? What we believe. That's what we call moral relativism. Everybody's right. Abortion, that's your right. I don't kill, baby, that's your right. That's fine. For example. Okay. And so there's many things going on. And so every day we have to learn. I have to pray to God, asking for wisdom. And also asking for the strength,
to do God's will in our lives. Otherwise, gradually, from social media, from contact with other people, who sometimes they against Christianity, and we gradually slip, just like slavery, and slip into what? Abandoning our God. Okay? And we live our own life as if no God at all. And so remember this. And today we celebrate the memorial of Saint Scholastica. Who is the Saint Scholastica? You know? Anybody know of her? Saint Scholastica we celebrate today? Memorial? Huh? You know Saint Scholastica? I mentioned twice in the past. Who's the Saint Scholastica? The twin sister. Okay, what? Twin sister of what? Saint what? Okay. I allow you to say it correctly. Dominic, maybe you almost 600 years later. Have you ever been to what? Thiên Tâm, Thiên Tâm? Huh? You know the order where what the visitors what they call? How do you call them? Dòng gì gọi là dòng gì? Remember? Twin sister, that would be fine, but not only. Okay? Twin sister of who? And what? I know what mention. You never been there? Your dad go there often. You don't know? Benedict. Okay? So, pray to God, help you to be faithful to God. Okay? In everything we do, everything we do, small thing, big thing, be faithful every day. Okay, amen.